Sau chiếc Kia Sedona thì cái tên tiếp theo, mẫu xe 7 chỗ dự kiến có giá khá mềm của nhà Hyundai mang tên Custo sẽ là mẫu xe tiêu biểu cho trào lưu SUV hóa những chiếc MPV. Và chiếc xe có cấu hình 2+2+3 này sẽ được ra mắt ở thị trường Trung Quốc vào ngày 27 tháng 8 sắp tới, với phiên bản dự kiến là động cơ 1.5 167 mã lực. Và thông tin này chính là lời chào của chúng tôi ở trong video recap số thứ 9. Với một phần kích thước trục cơ sở lên tới 3055mm kèm theo một phần chiều dài tổng thể lên tới 4950mm thì chiếc Hyundai Custo vẫn được coi là mẫu xe đàn em so với mẫu xe cùng tập đoàn chiếc Kia Sedona. Và các bạn có thể thấy ngoài chuyện một cái phong cách thiết kế ở ngoài lẫn bên trong rất giống với chiếc Hyundai Tucson thì thực ra chiếc xe này được cho là cũng chia sẻ chung cái nền tảng mà Hyundai đang tạo dựng chiếc Tucson. Hiện tại thì Custo được coi là chiếc xe chỉ dành riêng cho thị trường Trung Quốc. Tuy vậy chúng ta sẽ không thể biết được điều gì diễn ra tiếp theo đâu, vì trước đây các bạn cũng biết rằng chiếc Nissan Terra cũng được coi là chỉ dành riêng cho Trung Quốc và cuối cùng thì nó được bán cả ở Việt Nam nữa. Sau phiên bản MPV, chúng ta sẽ quay lại với phiên bản crossover mẫu Hyundai Tucson 2022. Không biết ngày nào sẽ ra mắt ở thị trường Việt Nam, nhưng thông tin sau đây sẽ làm cho các bạn cảm thấy mong muốn sở hữu nó nhiều hơn. Mẫu Tucson 2022 tất nhiên là thị trường Mỹ thì mới đây đã được xếp hạng Top Safety Pick Plus của IIHS, một tổ chức rất uy tín về việc đánh giá sự an toàn của các mẫu xe. Với chiếc Tucson mới thì các bạn sẽ có khả năng ngăn ngừa tai nạn được coi là vượt trội, ngay cả với những trang bị cơ bản theo xe. Chưa kể tới những cái trang bị mà các bạn có thể tích chọn thêm. Bên cạnh đó thì hàng loạt các tiêu chí khác Tucson đều được đánh giá ở mức tốt. Anh em cũng có thể truy cập vào chính trang web của IIHS để theo dõi danh mục những chiếc xe được coi là Top Safety Pick Plus và các bạn sẽ thấy một số cái tên khá quen thuộc ở thị trường Việt Nam. Mazda CX-3, Mazda CX-30, Mazda CX-5, chiếc Nissan Rogue hay còn gọi là Nissan X-Trail. Rất tiếc là chiếc Honda CR-V thì không có mặt ở trong danh mục này. Ngoài ra thì hạng mục Top Safety Pick Plus cũng sẽ được dành cho nhiều khu vực xe khác. Các bạn có thể xem và lựa chọn ra cho mình những cái tên yêu thích. Doanh số 8 năm liền thụt giảm với tôi không phải là lý do chính khiến cho chiếc Toyota Avalon bị khai tử, mà đâu đó sẽ nằm ở việc người tiêu dùng bây giờ đang chuyển sang sử dụng chiếc crossover nhiều hơn so với những chiếc sedan to lớn cồng kềnh. Bên cạnh chiếc Toyota Avalon thì hàng loạt cái tên sedan cỡ lớn mà phân khúc bình dân khác các bạn có thể đã chứng kiến và bây giờ đã bị khai tử, bao gồm chiếc Ford Taurus, Chevrolet Impala, Hyundai Azera và cả Kia Cadenza nữa. Nhắc tới Toyota Avalon thì đây có thể coi là chiếc xe mang logo bình dân và là cỡ lớn hiếm hoi mà các bạn có thể chứng kiến ở thị trường Việt Nam. Tuy nhiên thì mức giá khoảng 36.000 đô la ở Mỹ cũng sẽ khiến cho mẫu xe này thực sự là rất hiếm. Và nếu các bạn có được nhìn thấy chiếc Avalon thì nó có thể sẽ là những cái phiên bản những cái thế hệ trước đây thôi. Còn ở thế hệ thứ 5 thì thực sự mẫu xe này đã được xếp vào hàng hiếm như siêu xe. Rất khó trừ khi các bạn nhìn thấy một chiếc xe mang biển NG. Sedan cỡ lớn thì sẽ dần bị khai tử, còn cỡ trung và cỡ nhỏ thì tôi cho rằng sẽ còn rất lâu nữa mới bị loại bỏ hoàn toàn. Và đây thì chúng ta sẽ buộc phải nhắc tới một cái tên vô cùng hấp dẫn mà chúng ta đã nói tới quá nhiều trong rất nhiều các bản tin khác rồi. Đó là Honda Civic. Mẫu xe mới được ra mắt thị trường quốc tế cách đây khoảng 4 tháng thì cuối cùng cũng đã xuất hiện ở Thái Lan và mức giá 36.000 đô cho phiên bản RS sẽ là cơ sở để chúng ta nghĩ về việc chiếc Civic 2022 sẽ có mặt ở Việt Nam với mức giá chắc chắn là phải trên 1 tỷ đồng. Một con số khá là thách thức dành cho những ai ưa thích cái phong cách vận hành thú vị của mẫu xe này. Về chiếc Honda Civic ở Thái Lan thì cũng tương tự như những thị trường khác, động cơ 1.8 hút khí tự nhiên đã bị loại bỏ và các bạn sẽ vẫn có động cơ 1.5 cũ thôi nhưng được tinh chỉnh để mang tới một cái hiệu năng tốt hơn, một cái mức độ nhạy về chân ga tốt hơn. Cụ thể thì về mặt con số các bạn sẽ có 175,5 mã lực ở trên động cơ 1.5 cũ, tức là mạnh hơn khoảng 5,5 mã lực. Rồi chúng ta cũng sẽ có 240 Nm mô men xoắn, tức là tăng thêm khoảng 20 Nm. Những con số đó đủ để cho thấy sự thú vị rồi. Nhưng chúng ta cũng sẽ vẫn phải đề cập tới những cái thay đổi về mặt nền tảng nữa. Civic thế hệ mới thì có chiều dài trục cơ sở nở ra 33mm và chiều dài tổng thể nở ra thêm 30mm. Người ta nói rằng chiếc xe này trở nên hòa nhã, hiền lành hơn và nó có một cái màu sắc tương đối sang trọng so với thế hệ hiện hành. Điểm cuối cùng phải đề cập tới đó là Honda Civic ở thị trường Thái Lan cũng tương tự như là chiếc Honda CR-V thôi, cũng sẽ có gói Honda Sensing nhưng các bạn sẽ không có cảnh báo điểm mù và thay vào đó là một phần camera quan sát làn.
Video recap số thứ 9 sẽ kết thúc tại đây và gửi lời chào anh em từ đợt giãn cách thứ 2 của thành phố Hà Nội. Sẽ rất khó cho chúng tôi trong những ngày tới để có thể ra ngoài và ghi cho anh em những cái video thú vị, đẹp mắt. Còn về tuần qua thì chúng ta sẽ phải điểm lại hai sự kiện, đó là Nissan Almera và Hyundai i10 2021 ra mắt. Chúng tôi cũng đã đăng tải hai video riêng rẽ về hai mẫu xe này rồi. Các bạn có thể tìm kiếm và xem lại bằng từ khóa là i10 hoặc Almera cộng với Gear Up. Với hai mẫu xe này thì theo quan điểm của tôi, chiếc Almera một chiếc xe có nhiều điểm mới mẻ, có những cái điểm thậm chí còn gọi là vượt trội so với phân khúc. Tuy nhiên thì nó cũng tạo ra không ít nghi hoặc và thật là khó cho mẫu xe này để cạnh tranh ở trong một cái khu vực mà có City và Vios. Rồi chiếc Hyundai i10 2021 cũng vậy. Đây là một chiếc xe mà rõ ràng các bạn sẽ thấy nó có rất nhiều điểm thay đổi thú vị. Nó có những cái nâng cấp cũng rất là vượt tầm và một mức giá bán sẽ khiến cho người ta phải nghĩ tới chiếc VinFast Fadin. i10 thì với tôi không phải là một chiếc xe có nhiều điểm để chúng ta than phiền đâu, nhưng rất xui cho mẫu xe này là ra mắt trong thời điểm mà VinFast Fadin đã có chính sách giá quá tốt. Và như vậy là kết thúc toàn bộ cho video recap số thứ 9. Rất cảm ơn anh em đã dành thời gian cùng chúng tôi đồng hành trong series tổng hợp thông tin này. Đừng quên ấn nút đăng ký và nhớ nút chuông nữa để theo dõi nhiều video thú vị khác của chúng tôi. Trong 1 hoặc 2 tuần tới có thể là chiếc Honda Civic và Ford Everest. Xin chào.